Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Học Giải Thuật cùng HPN. Rồi, giờ hãy tưởng tượng bạn và một người đồng đội đang bị giam trong một nhà tù biệt lập. Tên quản ngục đưa ra một trò chơi, nhưng hãy nhớ kỹ, đây hoàn toàn không phải là một trò chơi xác suất may rủi, mà là một bài toán logic sinh tử tuyệt đối. Hắn đặt trước mặt bạn một bàn cờ vua gồm 64 ô. Trên mỗi ô, hắn giải một đồng xu ngẫu nhiên, có thể là sấp, có thể là ngửa. Dưới một ô cờ bất kỳ, hắn giấu một chiếc chìa khóa vàng và chỉ cho bạn thấy vị trí đó. Nhiệm vụ của bạn cực kỳ đơn giản, nhưng nghe vô lý đến điên rồ. Bạn chỉ được phép lật đúng một đồng xu duy nhất trên bàn cờ, sau đó bạn bị đưa ra ngoài. Đồng đội của bạn bước vào, chỉ được nhìn vào trạng thái sấp ngửa của 64 đồng xu hiện tại và phải chỉ chính xác vị trí chiếc chìa khóa. Chỉ có một cơ hội duy nhất mà thôi. Rồi đồng đội của bạn nhìn xuống bàn cờ. Nếu trước đó bạn ngây thơ nghĩ rằng chỉ cần lật một đồng sấp thành ngửa để làm dấu, thì đây là thực tế phũ phàng dành cho bạn đấy. Trong mắt cậu ấy lúc này không phải là một đồng xu ngửa duy nhất, có hàng chục đồng sấp ngửa nằm rải rác một cách hoàn toàn hỗn loạn. Làm sao cậu ấy phân biệt được đâu là đồng xu mang thông điệp của bạn, đâu là những đồng xu rác do tên quản ngục giải ra từ trước? Không có bất kỳ điểm tựa nào, mọi tín hiệu bạn cố tình để lại ngay lập tức bị nuốt chửng bởi sự nhiễu loạn của 63 đồng xu còn lại. Trực giác thông thường chính thức sụp đổ ở đây. Khi đối mặt với một mớ hỗn độn tưởng chừng không thể giải quyết, các nhà toán học không bao giờ đâm đầu vào bức tường. Họ làm một việc thông minh hơn, đó là hạ chiều không gian. Hãy nén cái ác mộng 64 ô vuông kia xuống, chỉ còn đúng 2 ô. Đánh số chúng là ô 0 và ô 1. Chỉ có 2 đồng xu. Luật chơi không đổi, bạn bắt buộc phải lật đúng một đồng xu và đồng đội của bạn phải tìm ra chìa khóa dựa trên trạng thái cuối cùng. Để chiến thắng, chúng ta tạo ra một quy ước cực kỳ đơn giản. Trạng thái của bàn cờ chỉ được tính bằng giá trị của ô chứa đồng xu ngửa. Ô 0 mang giá trị 0, ô 1 mang giá trị 1. Giả sử chìa khóa nằm ở ô 1, nhưng đồng xu ở đó đang sấp, tức là trạng thái đang sai. Bạn làm gì đây nhỉ? Đơn giản thôi, lật đồng xu ở ô 1 lên ngửa, trạng thái lập tức biến thành 1. Nhưng nếu trạng thái đã đúng ngay từ đầu thì sao? Bí mật thực sự nằm ở đây. Bạn lật đồng xu ở ô 0, vì nó mang giá trị 0, việc nó sấp hay ngửa hoàn toàn không làm thay đổi kết quả cuối cùng. Bạn thấy chứ, chỉ với 2 ô, dù chìa khóa nằm ở đâu, dù đồng xu ban đầu như thế nào, việc lật đúng một đồng xu luôn cho phép bạn toàn quyền kiểm soát đáp án. Hạt giống của bài toán bắt đầu nảy mầm từ đây. Ở bài toán 2 ô vuông, chúng ta đã chứng minh được là chỉ cần lật đúng một đồng xu, bạn kiểm soát được một bit thông tin là chẵn hoặc lẻ. Nhưng bàn cờ thực tế có tới 64 ô, làm sao để áp dụng tư duy này đây nhỉ? Hãy nhìn lại bàn cờ và đánh số thứ tự cho chúng, từ 0 đến 63. Nếu bạn là một kỹ sư phần mềm, con số 64 ngay lập tức đánh thức một phản xạ tự nhiên. Khối lượng không gian của 64 trạng thái vừa vặn tuyệt đối với 6 bit trong hệ nhị phân. Bạn có đoán ra chúng là gì không? Chính xác, khắp bàn cờ này, mỗi ô đều mang một định danh riêng biệt. Từ ô đầu tiên là 6 số 0 cho đến ô 63 là 6 số 1. Sự bế tắc của bài toán 64 ô thực chất chỉ là một ảo ảnh. Bản chất của nó chính là 6 bài toán 2 ô vuông xếp chồng lên nhau. Chúng ta không cần giải một bài toán khổng lồ, chúng ta sẽ giải 6 bài toán nhỏ một cách đồng thời. Để xử lý cả 6 bài toán chẵn lẻ này cùng một lúc, máy tính và các nhà toán học sử dụng một công cụ tối thượng, đó là phép toán so. Bạn không cần phải sợ những thuật ngữ phức tạp đâu nha. Về bản chất, so cực kỳ đơn giản. Nó chỉ là một cỗ máy kiểm tra tính chẵn lẻ. Nếu bạn có 2 đồng xu ngửa, tức là 2 số 1, 1 so 1, kết quả trả về 0 là trạng thái chẵn. Nhưng nếu chỉ có một đồng ngửa, một sấp, 1 so 0, kết quả bằng 1 là trạng thái lẻ. Nó giống hệt như một chiếc công tắc đèn. Bạn gạt một lần, đèn sáng. Bạn gạt thêm lần nữa, đèn tắt. Trạng thái đảo ngược sau mỗi lần tương tác. Và từ cơ chế cơ bản này, so sinh ra một tiên đề tuyệt đối, đó là A so A luôn luôn bằng 0. Bất kể A là gì, một con số, một ma trận hay một bàn cờ. Nếu bạn so một thứ với chính nó, mọi thứ sẽ triệt tiêu và trở về vạch xuất phát. Hãy ghi nhớ thật kỹ tiên đề này. Nó chính là chìa khóa định mệnh giúp bạn thoát khỏi nhà tù đấy. Giờ chúng ta đã có vũ khí so và hệ tọa độ nhị phân. Hãy xem cách mà bạn áp dụng nó để phá giải ma trận này nha. Bắt đầu. Bạn quét mắt qua toàn bộ bàn cờ, bỏ qua tất cả những đồng xu sấp
Bạn chỉ tập trung ánh nhìn vào những đồng xu đang lật ngửa. Mỗi khi thấy một đồng ngửa, bạn nhặt tọa độ nhị phân của ô cờ đó ra. Tất cả các tọa độ này được xếp chồng lên nhau thành một cột. Và đây là lúc phép màu xuất hiện. Bạn gộp toàn bộ những dãy số này lại bằng phép toán so, các con số triệt tiêu lẫn nhau, và kết quả cuối cùng rơi xuống tạo thành một dãy 6 bit duy nhất. Dãy số này được gọi là S, là trạng thái hiện tại của bàn cờ. Nó chính là mã định danh tối thượng, đại diện cho sự hỗn loạn của toàn bộ 64 ô cờ ngay lúc này đấy. Quay trở lại với bàn cờ, chúng ta đã tính được S là đại diện cho trạng thái hiện tại. Nhưng S không phải là mục tiêu. Mục tiêu của chúng ta là chiếc chìa khóa vàng. Giả sử nó đang nằm ở ô số 27. Dịch sang hệ nhị phân, tọa độ của nó là 0, 1, 1, 0, 1, 1. Hãy gọi tọa độ này là K. Làm thế nào để biến trạng thái hiện tại S thành đích đến K chỉ với đúng một phép lật nhỉ? Gọi ô cờ mà bạn sắp lật là X. Khi bạn chạm vào X, trạng thái mới của bàn cờ sẽ là S so với X. Và hiển nhiên, chúng ta muốn trạng thái mới này bằng chính xác K. Ta có phương trình S so X bằng K. Đến đây, bạn còn nhớ tiên đề triệt tiêu ở phần trước chứ? Bất kỳ thứ gì so với chính nó đều biến mất. Áp dụng quy tắc đó, phương trình lập tức đảo vế. X sẽ bằng S so K. Toán học thì không hề biết nói dối, không cần phải thử sai, cũng không cần phải hoang mang. Bạn chỉ cần lấy trạng thái hiện tại của bàn cờ so với tọa độ của chiếc chìa khóa. Dãy nhị phân sinh ra ở phép tính cuối cùng này chính là tọa độ của đồng xu duy nhất mà bạn cần lật. Con số X đã hiện ra, bạn bước đến đúng ô cờ mang tọa độ X đó. Giả sử đó là ô số 55, bạn đưa tay xuống, lật đồng xu duy nhất đó từ sấp thành ngửa. Chỉ một cú lật nhẹ nhàng, nhưng ngay khoảnh khắc mặt đồng xu đảo ngược, toàn bộ phương trình của ma trận thay đổi. Tọa độ của ô số 55 lập tức được đưa vào chuỗi phép tính. Hệ thống tính toán lại từ đầu. Một lần nữa, các bit nhị phân va chạm và triệt tiêu lẫn nhau qua phép toán so, và kết quả cuối cùng rơi xuống. Dãy số mới hiện ra không còn là một trạng thái hỗn loạn vô nghĩa. Nó trùng khớp hoàn hảo đến từng bit với tọa độ của chiếc chìa khóa vàng. S lúc này đã biến thành K. Nhiệm vụ của bạn kết thúc. Bàn cờ đã được thiết lập xong. Bạn rời khỏi căn phòng, để lại phía sau một ma trận đã bị bẻ khóa hoàn toàn. Cánh cửa mở ra, đồng đội của bạn bước vào. Cậu ấy hoàn toàn không biết bàn cờ trước đó trông như thế nào, cũng không biết bạn vừa chạm tay vào đồng xu nào. Trước mắt cậu ấy lúc này chỉ là một ma trận 64 ô với các đồng sấp ngửa ngẫu nhiên. Nhưng cậu ấy biết luật chơi. Cậu ấy bắt đầu quét mắt qua bàn cờ. Bỏ qua toàn bộ các đồng sấp, cậu ấy chỉ trích xuất tọa độ nhị phân của những đồng xu đang lật ngửa. Tất cả các tọa độ này được rút ra, xếp chồng lên nhau, và phép toán so một lần nữa được kích hoạt. Các bit nhị phân va chạm và triệt tiêu lẫn nhau qua từng cột dọc. Không có sự hoang mang, chỉ có sự tuyệt đối của toán học. Kết quả cuối cùng rơi xuống, đó là 0, 1, 1, 0, 1, 1. Hệ thập phân chính là 27. Cậu ấy lật ô cờ số 27 lên, chiếc chìa khóa vàng nằm tĩnh lặng ở đó. Sự hỗn loạn đã bị bẻ khóa hoàn toàn. Hai bạn chính thức tự do rồi. Đến đây thì có lẽ bạn sẽ nghĩ đây chỉ là một trò chơi trí tuệ giải trí đúng không? Câu trả lời là hoàn toàn không nha. Việc dùng một bit duy nhất để kiểm soát và sửa lỗi cho một khối lượng dữ liệu khổng lồ chính là nền tảng của thế giới kỹ thuật số hiện đại đấy. Thuật toán bạn vừa xem mang tên mã sửa lỗi Hamming. Ngay lúc này, khi bạn xem video, hàng tỷ bit nhị phân đang chạy qua thanh RAM trong máy tính của bạn, hoặc truyền qua những tuyến cáp quang dưới đáy đại dương. Trong môi trường khắc nghiệt đó, bức xạ vũ trụ hoặc nhiễu điện từ có thể vô tình đánh trúng và làm lật một bit từ 0 thành 1, giống hệt như cách tên quản mục làm xáo trộn bàn cờ ấy. Dữ liệu của bạn đáng lẽ đã bị phá hủy, nhưng máy tính không hoang mang đâu. Nó áp dụng chính xác phép toán so để liên tục quét qua luồng dữ liệu. Ngay khi phát hiện điểm bất thường, phép so sẽ định vị chính xác tọa độ của bit bị lỗi và tự động lật ngược nó lại. Không cần gửi lại gói tin, không cần sự can thiệp của con người. Toán học tự nó đã dựng lên một lá chắn bảo vệ hoàn hảo. Từ một bài toán tưởng chừng như đánh đố trực giác trên bàn cờ 64 ô, chúng ta đã đi đến cốt lõi của một trong những thuật toán quan trọng nhất lịch sử khoa học máy tính. Toán học thực sự không chỉ là những con số nằm im trên giấy. Nó là thứ đang âm thầm giữ cho thế giới kỹ thuật số của chúng ta không bị sụp đổ trước sự hỗn loạn của tự nhiên. Lần tới, khi bạn phải đối mặt với một vấn đề có vẻ như vô nghiệm, bạn đừng vội tin vào trực giác ban đầu. Bạn hãy thử thay đổi góc nhìn, hạ chiều không gian của bài toán xuống và tìm ra quy luật vận hành ẩn sâu bên trong nó xem sao nha.
Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn theo dõi trọn vẹn hành trình này nha. Nếu bạn thấy những kiến thức này mang lại giá trị, hãy giúp mình nhấn vào nút đăng ký và bật chuông thông báo. Như đó giúp kênh có thêm động lực để tiếp tục bóc tách những thuật toán phức tạp thành những câu chuyện đơn giản. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.